30. Đội trưởng phân xưởng, hàng đinh tán, xe chứa dầu và những nơi quan trọng khác đều không có gì bất thường. Đội trưởng tòa nhà chuyên gia bình thường lập tức phong tỏa hiện trường. Dạ đội trưởng có phát hiện. Cái này hình như là acetylen bốc cháy. Acetylen. Thông qua xét nghiệm thì đây là dấu chết lưu lại sau khi đốt phốt pho trắng. Vì bây giờ có thể phán đoán phốt pho trắng tự đốt khiến cho acetylen bốc cháy phải. Nhưng mà tất cả các bộ phận trọng điểm chúng ta đều kiểm tra một lượt rồi, không hề phát hiện điều gì bất thường. Anh nói liệu mục đích của đặc vụ là gì vậy? Không lẽ là vì thủ tiêu Hồng Mai? Hồng Mai có uy hiếp gì với họ không? Dây thừng thép nhất định là dây thừng thép. Cho dù là vì cái gì, lẽ nào thủ tiêu Hồng Mai có thể ngăn cản chúng ta phá án sao? Kẻ địch sói tuyết của chúng ta không đơn giản như vậy, không thể loại trừ. Đây là một hành động phá hoại cực kỳ cẩn thận của kẻ địch. Đội trưởng, ý anh muốn nói bọn chúng còn có mục tiêu lớn hơn. Không thể loại trừ khả năng này. Trước mắt trong nội bộ của chúng ta, cái gì quan trọng nhất? Công việc chế tạo khoang đóng kín. Với công việc chế tạo khoang đóng kín thì nhiệm vụ của mỗi xưởng đều không giống nhau. Nếu như kẻ địch của chúng ta có mục tiêu này thì chỉ có một khả năng thôi, là bản thiết kế lắp ráp tổng thể của khoang đóng kín. Bản thiết kế lắp ráp tổng thể này có 2 bản, một bản ở chỗ giám đốc hàng, một bản ở chỗ kỹ sư sở. Bây giờ có thể chắc chắn chỗ kỹ sư sở không có vấn đề. Những người khác thì dập lửa cùng tôi. Giám đốc hàng Đinh Kiệt, cùng tôi tới chỗ của giám đốc hàng đi dạ đi. Mọi người coi đi, bản thiết kế lắp ráp tổng thể vẫn còn ở đây. Tổ công tác đặc biệt đang ở đây sao? Giám đốc hàng, lúc cháy ông chắc chắn là không động vào bản thiết kế lắp ráp tổng thể chứ? Lúc cháy phải lọc. Thành đưa thầy Ngưu và chủ nhiệm Triệu tới đây lấy bản thiết kế để xem qua. Phải đó, bản thiết kế phụ không khớp, cho nên tôi chỉ có thể qua đây đối chiếu. Giám đốc, tài liệu của chú cần đây. Được rồi, để đó đi. Vậy tôi đi trước nha. Được rồi. Giám đốc hàng, sau khi cháy thì ông đã tới hiện trường. Vậy còn bản thiết kế lắp ráp tổng thể này xử lý sao? Sau đó tôi khóa bản thiết kế lắp ráp tổng thể ở trong tủ thì tới hiện trường vụ cháy luôn. Rất rõ ràng kẻ địch để cho nước trong thùng bánh quy dần dần chảy hết. Đá acetylen treo trên đây sẽ rơi xuống thùng chữa cháy. Này phản ứng với nước trong thùng tạo ra khí acetylen, đồng thời khiến cho nhiệt độ trong thùng tăng cao, làm nóng miếng sắt ở trên thùng chữa cháy. Khuất kho ở trong miếng sắt một khi vượt quá 40 độ thì sẽ tự bốc cháy. Sau đó sẽ đốt cháy cả khí acetylen có ở trong gây nên cháy. Nhưng mà thiết bị phóng hỏa này phức tạp như vậy. Tại sao kẻ tình nghi không nhốt tôi lại rồi mới dẫn cháy? Tại sao chứ? Mục đích của hắn rất rõ ràng, đó là để kéo dài thời gian, tạo ra chứng cứ ngoại phạm của hắn. Hồng Mai, cô nghĩ kỹ lại đi cô, có nhìn thấy rốt cuộc là ai không? Hắn luôn dùng khăn che kín mặt. Tuy rằng tôi theo sát hắn, nhưng mà luôn có một khoảng cách nhất định. Hơn nữa từ đầu tới cuối, tôi chỉ có thể nhìn thấy bóng lưng của hắn. Chuyên gia kế, anh nhìn kích thước của cái thùng đi cùng kích cỡ của cái lỗ, thêm vào trọng lượng của bồn acetylen, có thể tính toán một cách chuẩn xác rốt cuộc đặc vụ của địch kéo dài thêm bao nhiêu thời gian không? Theo như số liệu các anh cung cấp thì tôi suy đoán trọng lượng của số đá acetylen trước khi gặp phản ứng là khoảng 500 tới 600 g. Vậy nên khi nước trong thùng này ít hơn 1 lít thì số đá acetylen này sẽ rơi vào trong nước ra phản ứng hóa học. Mà dung tích của cái thùng này là 4 lít. Theo như vận tốc chảy từ đường kính của cái lỗ này, kết luận của tôi là khi đổ đầy nước vào thùng thì nhiều nhất cần đến 5 tới 5 tiếng rưỡi sẽ đạt được hiệu quả đốt cháy. 5 tiếng rưỡi. Trong thời gian đó có quá nhiều người ra vào tổ thợ mộc rồi. Có thể rút ngắn thời gian lại không? Cái này không có cách gì. Bởi vì tôi không biết rốt cuộc họ đã đổ bao nhiêu nước, chỉ có thể tính theo lượng lớn nhất thôi. Không sao đâu. Như vậy đã là tốt nhất rồi. Ít ra bây giờ mục tiêu của chúng ta rất rõ ràng. Đầu tiên trong khoảng thời gian này,
Có những ai đi qua hiện trường vụ án? Thứ hai, phốt pho trắng. Chỗ nào có xuất hiện phốt pho trắng, từ trong ngoài nhà máy đều phải kiểm tra chặt chẽ. Thứ ba, nhất định phải tìm ra chủ nhân của cái thùng bánh quy. Này Đồng Bân, chuyện này giao cho cậu nha. Dạ. Ai đó? Ai là em? Vẫn thuận lợi chứ? Có phải có đặc vụ trong nhà máy không? Sao em biết? Nhưng tại sao phân xưởng một lại bốc cháy lớn như vậy? Suýt nữa có người chết rồi. Vậy lúc cháy anh có thấy bản thiết kế không? Rốt cuộc ai phối hợp với anh? Em kêu anh chụp bản thiết kế thì có người điều động giám đốc nhà máy đi. Là em là đặc vụ có đúng không? Sao anh lại nghi ngờ em? Anh nói cho em biết, người của tổ công tác đặc biệt đã tìm giám đốc để nói chuyện bản thiết kế rồi. Vậy thì sao nếu bọn họ thực sự phát hiện ra gì đó? Thì bây giờ anh nên ngồi ở trong cuộc công an rồi. Rất rõ ràng anh thành công rồi còn gì. Sáu Thành đưa máy ảnh cho em. Nếu như thực sự đưa cho em, coi như anh không còn cơ hội quay đầu rồi. Miếng kim loại titan mẫu đó ở Đài Loan rồi. Chúng ta không còn đường quay đầu nữa đâu. Bây giờ chúng ta chỉ có thể quyết tâm bước tiếp thôi. Nếu như mà anh hối hận, cũng chỉ nên hối hận một việc thôi. Đó là anh không nên thích em. Đúng, anh không nên thích em. Càng không nên viết những bài thơ đó cho em. Nhưng mà anh không làm được. Giống như là chuyện bây giờ vậy. Anh biết rõ hậu quả của chuyện này là gì, nhưng anh vẫn làm theo những gì em yêu cầu. Bạch quỷ, một khi mà chúng ta bại lộ thì tất cả đều tiêu tan. Anh vẫn còn có em. Nếu như bại lộ rồi, chúng ta chỉ có thể chết. Vậy nên chúng ta không thể quay đầu. Giống như những bài thơ anh không thể lấy lại, cũng như không thể rút lại tình cảm anh dành cho em cũng vậy thôi. Bây giờ điều chúng ta có thể làm là cùng nhau đối diện. Sau khi chuyện thành công, cùng nhau tới Hồng Kông sống thật tốt. Lúc nào em cũng nói đi Hồng Kông, đi Hồng Kông. Vậy thì anh hỏi em, nếu như không đi được thì sao? Vậy thì chúng ta chết chung là một đôi, uyên ương số khổ. Em xin lỗi Lộc Thành, em xin lỗi anh. Em biết anh là một thanh niên có ý chí. Em biết anh có chuyện muốn làm, là em quá ích kỷ. Em phá hoại tất cả của anh. Nếu như anh yêu em thì xin anh tin tưởng em.
Tin tưởng em đi. Dương Phong Sơn, bên ngoài có người tìm anh. Cầm giùm tôi đi. Tôi ở đây. Chị Hồng Mai, chị làm gì vậy? Xuất viện thôi, xuất viện. Chủ nhiệm các nói ít nhất cũng phải 3 ngày. Bây giờ chưa tới 2 ngày đã đợi xuất viện rồi. Em không để ý đâu, chị vẫn khỏe mạnh mà không sao đâu. Chị nên cảm ơn Đan Dương. Em thấy hai người trong trận cháy em sợ muốn chết. Bạn Hồng Mai cô coi đi. Đan Dương mau khuyên chị ấy đi, chị ấy muốn xuất viện. Xuất viện nhắc tới anh là anh xuất hiện ngay. Tôi ở đây thấy không yên tâm. Trong tổ còn nhiều chuyện lắm, đem trái cây tới đó hả? Vậy anh tự bồi bổ đi, nếu không thì cho bạch quỷ. Tôi không ăn đâu. Anh tự mình giữ lấy đi. Tôi thấy sắc mặt của anh có vẻ thiếu nghỉ ngơi. Hay là tôi sắc ít thuốc cho anh nha. Nếu mà bồi bổ là cả tổ chuyên gia phải bồi bổ. Hết cách rồi, sắp tới là thử nghiệm sinh tồn. Đó mới là thử thách lớn nhất của công trình giọt nước. Thử nghiệm sinh tồn có nguy hiểm không? Chỉ cần chuẩn bị tốt là được. Phải đội bạch quỷ. Tổ chăm sóc sức khỏe của các cô cũng phải tham gia. Được thôi. Vậy tôi sẽ là người đầu tiên báo danh thử nghiệm ở đâu? Ở ngoài nhà máy. Vị trí cụ thể nhóm kỹ sư sở vẫn còn đang tìm. Sức khỏe cô có ổn không đó? Môi cô trắng bợt kìa. Hay là ở viện thêm 2 ngày nữa đi. Tôi nói rồi, tôi còn khỏe lắm, yên tâm đi. Vậy còn trái cây thì sao đây? Thì tự mình ăn đi. Vậy hay là anh tự ăn đi. Sao cho không ai lấy hết vậy? Có nhiệm vụ. Đồng chí, đây là vải của anh coi có hài lòng không? Hài lòng lắm. Cáo bay vừa truyền tin ra. Trước mắt nhà máy thiết bị đang tìm nơi để lắp đặt khoang đóng kín để triển khai thử nghiệm. Thiết bị lớn như vậy có thể lắp được ở đâu? Chắc là trong nhà máy của họ không đáp ứng nhu cầu. Theo như tình hình nghiên cứu tàu ngầm của nước ngoài, chắc họ muốn tìm một nơi an toàn, lại phù hợp để nghiên cứu. Nhà máy nào ở Lô Môn đáp ứng điều kiện này? Khả năng không cao, Lô Môn không lớn. Nếu như họ muốn thử nghiệm ở những nhà máy khác, thì tới lúc đó chúng ta có thể có được tin tức. Thông báo xuống dưới, tất cả mọi người đi nghe ngóng khắp nơi để tìm ra vị trí thử nghiệm. Chú ý an toàn đó, cái dây đó nối vào bên kia phải rồi.
Thầy Dương cục trưởng Quách. Thầy Dương, tình hình thi công sao rồi? Đều tiến hành theo như dự định, không có vấn đề. Về xuất thân của công nhân thì sao? Đều kiểm tra kỹ rồi, không có vấn đề đâu. Trước mắt nhân viên tham gia không được phép rời núi, nhất định phải nghiêm túc tuân thủ quy định, tôi hiểu. Tiểu Trương có. Nơi ẩn náu trên đỉnh núi phải bố trí lính gác, sắp xếp người trực ban. Vâng. Ai đó, anh Lệ, có cần dọn phòng không? Không cần đâu, hôm nay tôi mệt lắm, đã nghỉ rồi. Dạ được. Được rồi. Trước đây tôi cũng có từng chăm cứu. Không ngờ cách trị liệu của bác sĩ Bạch lại đau như vậy. Không phải là ai cũng đau như vậy đâu. Xem ra tôi khác với người khác rồi. Không phải ai cũng có cảm giác như vậy. Nhưng anh thì khác. Bệnh này của anh thì buộc phải lấy đâu trị đâu. Tôi mạo hiểm lớn như vậy để nói chuyện với ông. Ông luôn không muốn tiếp đón. Có phải là ông quá xem thường tình nghĩa đồng nghiệp với chúng ta không? Cho dù là trưởng quan đời trước của ông Từ Danh Chính cũng không dám đối xử với tôi như vậy. Chuyện của các người liên quan gì tới tôi? Anh càng không xứng nhắc tới cái tên Từ Chân Chính trước mặt của tôi. Ông không muốn quay lại Đài Loan. Sao ông cam tâm ở Đại Sáu trốn cả đời hay sao? Ông không suy nghĩ cho con gái của mình à? Nhà của tôi ở Lô Môn, ông đang muốn làm gì đây? Không lẽ ông muốn moi hết chúng tôi ra rồi tố cáo với Cộng sản? Nếu như tôi tố cáo thì các người đã chết từ lâu rồi. Tôi không quan tâm anh có thân phận gì, nhưng anh không có tư cách chỉ tay 5 ngón trước mặt của tôi. Cho dù anh tới từ Đài Loan tôi cũng không quan tâm. Tôi không có hứng thú với kế hoạch của các người. Tôi không muốn tham gia. Nhưng mà nếu như anh tới chất vấn tôi, vậy thì tôi cũng sẽ hỏi thử. Có phải năm đó các người đã ép buộc con gái của tôi làm những chuyện tồi tệ không? Xem ra bác sĩ Bạch đây vẫn còn quan tâm tới con gái. Yên tâm đi, cô ấy còn trẻ quá. Sói Tuyết chỉ muốn dùng cô ta để ép ông lộ diện thôi. Tôi sẽ không làm hại cô ta đâu. Tại sao nhất định phải ép tôi? Bởi vì chỉ có ông mới có thể giết chết được Sở Hoài Thu. Bao nhiêu năm qua, thủ đoạn làm việc của các người vẫn thấp hèn như vậy, vô liêm sỉ. Anh gấp gáp cái gì cho anh đau chết luôn. Được rồi. Cú mèo đúng là có thủ đoạn. Tất cả những gì ông làm với tôi ngày hôm nay, tôi sẽ báo cáo hết với trưởng Hoàng Khấu, tùy anh thôi. Tôi nói thêm một chút. Chúng tôi biết rõ ngọn ngành về ông. Cẩn thận tôi đưa hết tài liệu của ông cho cộng sản đó. Tôi sẽ khiến cho tương lai của ông và con gái ông bị hủy hết, anh dám. Đừng có ép tôi
Nếu không cá chết lưới rách, chúng ta không ai hơn ai đâu. Thực sự muốn rửa tay gác kiếm sao lộ diện cũng được. Vẫn là câu nói đó, sói tuyết tới gặp tôi. Nếu sói tuyết chết rồi thì sao vậy thì được. Tôi sẽ rửa tay gác kiếm, chữa bệnh đàng hoàng, tôi là trưởng quan của sói tuyết. Anh... Sói tuyết nói vậy sao, đi đi. Kêu sói tuyết chứng minh thay cho anh. Bảy giờ tối nay ở chỗ cũ tôi cho ông gặp sói tuyết. Bạch quỷ, sao vậy? Đồ đã đưa cho họ chưa, chuyện giải quyết xong chưa? Đây không phải nơi để nói chuyện đâu, đi với em. Này Lộc Thành, anh bình tĩnh chút đi, trạng thái của anh bây giờ khiến cho người khác nhận ra sự khác thường của anh đó. Nhưng mà anh sợ lắm, anh sợ vì đó là bí mật quốc gia. Anh nói nhỏ thôi, không sợ người khác nghe chúng ta nói gì sao? Em biết tội này lớn tới cỡ nào không? Bạch quỷ, chúng ta đi thôi, tối nay chạy luôn đi, chạy đi. Chúng ta chẳng có gì hết. Bây giờ chúng ta đi thì chẳng có cách nào để sống. Cho dù chúng ta chạy rồi, sớm muộn gì cũng sẽ bị bắt thôi. Lộc Thành à, anh nhìn em đi. Em hỏi anh, bản thiết kế lắp ráp tổng thể giờ đang ở đâu? Trong tủ của giám đốc nhà máy được. Có người thấy anh chụp hình không? Không có. Không phải là xong rồi sao? Anh không có làm gì hết. Căng thẳng làm gì? Nhưng mà quả thực là anh chụp hình, anh giao nó cho em. Anh đừng nói những lời như vậy với em. Em không biết anh đang nói gì hết. Anh không chụp hình và em cũng không nhận cái gì từ anh hết. Như vậy tức là sao? Tức là anh không hề làm gì hết. Anh căng thẳng như vậy là tự làm khổ mình thôi. Bạch quỷ, sao em lại không sợ chút nào hết vậy? Sợ? Sợ có thể giải quyết được vấn đề sao? Em không sợ bởi vì em thấy được tương lai của chúng ta. Tương lai của chúng ta sẽ rất tươi đẹp và hạnh phúc. Em đang nỗ lực vì hạnh phúc của chúng ta, có gì phải sợ chứ? Lộc Thành, anh chịu thêm một khoảng thời gian nữa. Thầy đã nói rồi, thầy sẽ dùng tên của anh là một tài khoản ngân hàng ở Hồng Kông, có một căn nhà. Đợi mọi chuyện ổn thỏa, sắp xếp ổn thỏa, chúng ta sẽ rời khỏi đây, có được không? Lộc Thành, anh nhất định phải kiên cường lên. Bây giờ anh đã là chỗ dựa tinh thần của em rồi. Nếu như anh gục ngã thì em thực sự không biết phải sống tiếp thế nào đâu. Anh đồng ý với em không? Anh cố gắng thêm một chút. Bởi vì em, vì tương lai của chúng ta, có được không? Cố nhẫn nhịn nha, được chứ? Được, anh nhất định bảo vệ em an toàn. Anh không thể đánh mất em. Có người tới. Bạch quỷ, chị Hồng Mai. Chị tìm em suốt đó, thư ký Lộc cũng ở đây sao phải? Tôi tìm Bạch quỷ nói chuyện một chút. Nói xong rồi tôi đi nha. Tạm biệt thư ký Lộc. Anh ta lại bám lấy em sao phải đó? Chị Hồng Mai, em thật sự không biết nên làm gì. Em sợ lại có lời đồn đại gì đó. Nếu không chừng ngày nào đó không phải anh ta biểu chuyển thì em sẽ bị điều chuyển, không nhắc tới anh ta nữa. Chị Hồng Mai, chị tìm em có chuyện gì vậy? Chị tới đây hỏi em. Chị nghe Sang nói hôm qua em tới phân xưởng thợ nguội đưa thuốc, nên chị muốn hỏi một chút. Chắc em cũng đi qua phân xưởng thợ mộc. Trên đường có thấy cái gì kỳ lạ không? Em đi đường mé sang bên đó, cho nên không có đi qua phân xưởng mộc. Em nghĩ kỹ đi, trên đường có gặp ai, hoặc là có chỗ nào đáng nghi hay không? Em gặp cán bộ phòng của phòng bảo vệ.
Những người khác thì không gặp ai hết được. Em làm việc tiếp đi nha. Mà nè, tuy là chị không có kinh nghiệm tình cảm gì hết, nhưng mà chuyện của thư ký Lộc em nên cắt đứt đi. Em biết rồi chị Hồng Mai. Em mà có tính cách như chị thì tốt quá, tính cách gì chứ? Quả quyết dứt khoát. Làm việc đi. Cú mèo tôi là sói tuyết tới rồi sao sau đó? Hôm nay vẫn không tính lộ mặt hay sao, đây là quy định. Cũng là vì sự an toàn của mọi người. Vì an toàn của bản thân anh thì có. Tùy anh nghĩ sao thì nghĩ, nếu đã như vậy. Vẫn là câu nói đó. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Từ nay đừng làm phiền nhau nữa. Đứng lại đó. Đàn anh. Có chuyện gì tìm anh, có chút chuyện. Tôi đi tắm đã, khoan đã, ngồi đi ngồi xuống. Cô làm gì vậy, đã mệt cả ngày rồi. Có chuyện gì vẫn là cái chuyện nhận thầy đó. Thầy không nói gì hết, chờ thêm xem sao đi. Đàn anh, coi em mang cái gì cho anh nè. Bây giờ cậu đưa cả con gà tới cũng không có ích gì đâu. Thầy không dễ dàng nhận học trò đâu. Chỉ cần ta nhè giỏi có chí thì nên. Em chờ được mà. Có điều phải qua cửa của đàn anh trước, có đúng hay không? Đây, mau ăn đi rồi. Chuyện thủ thỉ bên tai này tôi không biết làm đâu. Đàn anh năm đó lúc thầy nhận anh, kỹ thuật hàng của anh còn tốt hơn em bây giờ, phải không? Không liên quan tới kỹ thuật. Chuyện này tôi thấy là cậu thử đi. Cậu có quen lãnh đạo nào ở trong nhà máy? Tôi nói người đó cũng nói mọi người cùng nói mới được. Vậy ai đã nói giúp anh? Lúc đó là chủ nhiệm Hoàng của công đoàn giúp tôi. Chủ nhiệm Hoàng phải đó. Cho nên thầy mới nhận tôi làm học trò. Hai người có quan hệ gì vậy? Họ hàng sao còn hỏi nhiều quá đàn anh. Em không tin anh lại quen được lãnh đạo lớn như vậy của công đoàn. Dựa vào đâu mà giúp anh chứ? Lúc đó tôi vừa vào nhà máy. Nhà máy tổ chức lớp dạy học, ông ấy là thầy của tôi. Thấy tôi có biểu hiện tốt, ham học hỏi, mới giúp tôi mở lời. Em đi đâu tìm lãnh đạo lớn như vậy? Nói giúp em đây, tự mình nghĩ cách đi đàn anh. Hay là anh giúp em nghĩ cách đi được không? Nếu không anh nói giúp em đi. Anh quen lãnh đạo lớn kia mà. Bác sĩ bác. Miêu Tuệ Lan không là sói tuyết. Một thợ may đưa tin cỏn con như cô, thoáng một cái đã biến thành sói tuyết. Chuyện này không quan trọng. Từ Văn Chính lại quản nhuận Trương A Thủy. Bây giờ người của chúng ta chết càng ngày càng nhiều. Vú mèo, nếu như chúng ta không hoàn thành chiến dịch bàn thạch thì chúng ta vĩnh viễn không có ngày được ló mặt ra. Tôi mệnh lệnh cho anh quay về đội đi. Đáp ứng một yêu cầu của tôi, mau nói. Bảo cấp dưới của cô tất cả tránh xa con gái của tôi ra. Nhất định phải bảo đảm an toàn cho nó được thôi. Mau nói đi, là các người muốn tôi làm chuyện gì? Chúng tôi cần kỹ năng y học của ông. Kỹ năng y học. Sao anh lại tới đây? Anh nhớ em mà. Em có biết không? Bây giờ một ngày không thấy em, trong lòng của anh không yên, lòng của anh khó chịu lắm, em không biết sao. Không phải em không muốn gặp anh, là chị Hồng Mai đã gõ chuông cảnh cáo em rồi. Chị ấy rất tin tưởng em, sợ chị ấy nhìn ra cái gì đó. Chuyện này cô ta cũng lo sao?
Chuyện này cô ta cũng quản hay sao chứ? Bây giờ bọn họ đang điều tra. Tốt nhất là chúng ta ít tiếp xúc lại đi. Lúc này nhất định không được để công an nhìn ra sơ hở gì hết. Chuyện đã như vậy rồi, Bạch Quỷ, em là người của anh rồi. Nếu em đã quyết định thì sẽ không hối hận đâu. Anh có tin em không? Phải rồi. Em có thùng bánh quy không? Thùng bánh quy. Anh nghe nói tổ công tác đặc biệt đang tìm thùng bánh quy, hình như có liên quan tới vụ cháy ở phân xưởng mộc đó. Chuyện này đâu có liên quan gì tới chúng ta đâu. Đừng có lo. Nhưng mà anh cứ lo. Bây giờ anh nằm mơ cũng nhìn thấy mình đi Hồng Kông. Chỗ này không thể nào ở thêm nữa rồi. Anh chỉ muốn ngày ngày ở bên em thôi. Thầy nói sắp xong rồi. Tới Hồng Kông, đừng nói em ngày nào cũng bám lấy anh đó. Sao lại như vậy được? Anh mau đi đi, chút nữa chị Hồng Mai lại tới bây giờ. Được rồi, vậy em làm việc đi nha. Vui lòng giữ trật tự. Y tá trưởng Bạch. Lại làm phiền cô rồi lại chảy máu mũi nữa. Sao mũi này của anh chảy máu hoài vậy? Cứ lo lắng là chảy máu. Qua đây với tôi đi, để tôi xử lý được rồi. Cậu đi trước đi nha. Được. Chuyện nàng chị giao phó đã làm xong hết rồi. Dạo này anh chú ý một chút, tổ công tác đặc biệt đang điều tra thùng bánh quy đó. Nhanh vậy sao? Đây là tiền cấp trên đưa cho anh đề phòng. Lỡ như có tình hình không ổn thì đi ngay. Vẫn là đàn chị quan tâm tới tôi nhất. Nhưng mà bây giờ, trong lớp thiếu niên Nam Sơn, chỉ còn lại tôi và chị rồi. Bao nhiêu năm qua, những người làm cùng với chị, tôi là cẩn thận nhất. Nhất định chú ý an toàn đó. Y tế trưởng, bệnh nhân ở giường số 5 cần chị kiểm tra biết rồi. Anh lại chảy máu nữa hả? Là bệnh cũ đó, chắc chị không khỏi đâu, đừng nói chuyện. Đi đi, khoảng thời gian này không có chuyện gì thì cố gắng đừng tìm tôi. Anh nhìn đi, là cái này sao? Đây không phải là hòm bảo bối của tôi. Sao tôi đem từ quê tới đó? Sao lại cháy ra như vậy rồi? Ai làm vậy? Dạo gần đây, ký túc của anh có ai ra vào không? Nhiều lắm, một phòng bao nhiêu người mà. Nói cụ thể một chút, bao gồm chuyện dạo gần đây các anh đang bận làm gì. Tôi ngoài công việc ra còn bận gì được chứ? Phải rồi, 2 hôm trước nghỉ. Tôi Võ Nhuệ còn có cả Tiểu Ca Tử. Buổi tối chúng tôi đi bắt tôm. Võ Nhuệ còn dạy tôi làm mắm tôm. Tôi còn lấy một cái lưới lọc từ trong cái thùng này ra. Phải rồi, là cái này nè. Mắm tôm vẫn còn ủ ở đây, đây anh nhìn đi. Lúc lấy lưới lọc ra, Võ Nhuyễn có ở đó không? Đương nhiên chúng tôi đều có mặt. Được, chúng tôi hiểu rồi. Cuộc điều tra hôm nay đừng nói ra ngoài. Tôi biết rồi, đồng chí công an tôi sẽ làm theo. À, phải là do Nhuệ trộm không? Vì đồng chí này dù gì không nên hỏi thì đừng hỏi. Dạ hiểu rồi. Nhà máy chúng ta quan trọng, nhất là chế độ bảo mật mà. Thùng bánh quy này là của Dương Khánh Siêu. Tất cả nghi vấn đều đang hướng về 4 người cùng làm mắm tôm với Dương Khánh Siêu ở ký túc xá đêm đó. Người có hiểm nghi lớn nhất là Võ Nhuệ. Tôi nhớ lúc đó vụ án đốt giấy dây thừng thép ở phân xưởng hàng đinh tán, vấn đề lớn nhất cũng ở chỗ của anh ta. Hơn nữa còn có một phát hiện lớn là Dương Phong Sơn. Dương Phong Sơn. Nói tiếp đi. Thông qua Dương Phong Sơn tôi đã biết được một chuyện. Tôi bên này.
Sao rồi gần đây Võ Nhuệ không có động tĩnh gì hết? Bây giờ mọi người đều đang bận rộn làm khoan đóng kính. Võ Nhuệ và thầy Ngưu khá vất vả. Anh nghĩ cách đi nghe ngóng thử. Năm đó anh ta nhận thầy Ngưu như thế nào? Ngoài ra, nếu như anh ta nhắc tới một người tên là Hoàng Cát Khánh ở xưởng đón tàu, lập tức thông báo cho tôi. Hoàng Cát Khánh được rồi, tôi nhớ rồi, đi dạ. Theo Dương Phong Sơn nói, năm đó Võ Nhuệ nhờ chủ nhiệm Hoàng giới thiệu từ phân xưởng Hạng Đinh Tán làm trò của thầy Ngưu. Mà chủ nhiệm Hoàng này tên là Hoàng Cát Khánh, là một đặc vụ ngầm. Năm đó bị công an phát hiện xong bắt giữ, đã bị tử hình rồi. Trước đó anh ta có rời khỏi ký túc xá phân xưởng không? Vụ cháy ở tổ thợ mộc có phải do anh ta làm không? Sau khi phóng hỏa có 4 người rời khỏi phân xưởng, lần lượt là chủ nhiệm Triệu, thầy Ngưu đi tìm giám đốc. Còn có cả Võ Nhuệ và Tiền An Khang. Tiền An Khang tới tổ phân xưởng đưa hàng. Võ Nhuệ nói anh ta tới xưởng máy tiện để lấy đồ cho thầy Ngưu. Thầy Ngưu, xem ra chúng ta phải nói chuyện rõ ràng với thầy Ngưu rồi. Giao Nhợ đồ đã để ở đây, giúp anh rồi, được, cảm ơn nha. Giao Nhuệ Phong Sơn, bê chi tiết hàng lên xe đi, mau lên nha. Dạ chủ nhiệm. Thầy Ngưu có chuyện gì? Công an có tổ công tác đặc biệt kêu ông tới đó một chuyến. Họ tìm tôi sao? Phải đó, mau đi đi. Đội trưởng Trần Công An, bạn có chuyện gì? Là như vậy thầy Ngưu, chúng tôi muốn tìm hiểu một chút từ phía chú về Võ Nhuệ. Năm đó anh ta vào phân xưởng Hạng Đinh Tán làm học trò của chú. Là ai giới thiệu qua? Chủ nhiệm Hoàng ở nhà máy đóng tàu, đại liên của chúng tôi đó, tên là Hoàng Cát Khánh. Sao vậy? Tới bây giờ chúng tôi cũng không muốn giấu chú. Hoàng Cát Khánh là đặc vụ. Đặc vụ phải chú nghĩ kỹ lại giúp chúng tôi đi. Mấy hôm trước tổ thợ mộc bị cháy, Võ Nhuệ nói là tới xưởng máy tiện lấy đồ hộ chú. Vậy chú có nhớ anh ta đi trong bao lâu hay không? Hôm đó hả? Hình như là gần 1 tiếng. Tôi còn chửi cậu ta một trận. Đi lấy đồ mà còn chậm rề rề. Đồng chí công an, cái thằng nhóc Võ Nhuệ đó thầy Ngưu, gần đây Võ Nhuệ có gì lạ không lạ sao? Cái thằng nhóc đó bình thường thì miệng mồm lanh lợi, thông minh học hỏi thì cũng nhanh, làm việc thì cũng được thôi. Chủ yếu là nó tốt với tôi lắm. Còn nói về chuyện lạ thì Võ Nhuệ, thầy muốn em giật mình chết sao? Thằng ranh này đang làm gì vậy? Tối qua đi bắt cá nướng cá cho thầy ăn thôi, cho đỡ thèm. Ý tôi hỏi sao lại vứt găng tay vào trong lửa? Cái găng tay rách này rách một lỗ rồi, cho nên em làm mồi lửa. Sao cậu không có tính tiết kiệm vậy chứ? Cái găng này nó có rách hơn nữa thì vẫn là găng tay. Cậu giữ lấy sau đó đổi cái mới. Bây giờ cậu đốt rồi, sau này làm sao mà đổi cái mới được đây? Cậu có bị khùng không? Thầy làm giỏ nướng cá cho thầy ăn kia mà. Thầy đâu có cần gác cổng như vậy. Chuyện này tôi không phải gác, cô còn cãi sao? Thiệt tình. Anh ta nói dùng găng tay làm mồi lửa phải đó. Nhưng mà theo chú miêu tả thì lửa đã bốc lên rồi. Sao còn cần găng tay mồi lửa? Cũng đúng, lửa cháy rồi thì cần gì phải nguội chứ. Thằng nhóc này nó đang nói dối tôi. Đội trưởng rõ ràng rồi. Cái găng tay mà Võ Nhuyễn vứt chính là của Dương Đức Sơn làm mất. Anh ta đang hủy chứng cứ. Cái thằng nhóc thứ, theo tôi 6 năm trời rồi, tôi đúng là mù mắt. Bây giờ tôi sẽ tìm nó tính sổ. Thầy Ngưu, thầy Ngưu, chúng cháu có một cách. Gió Nhuệ, anh đi đâu đó? Đi vệ sinh. Đúng lúc đi chung nha. Sao phải đi chung? Cậu là keo dán chó sao? Ai là keo dán chó chứ? Đúng lúc tôi cũng muốn đi vệ sinh mà. Được rồi, vậy cậu đi đi, tôi không đi nữa. Đi liền đi, đừng mà đi chung đi thầy. Chúng em đang muốn đi vệ sinh. Đi thôi, quay lại đó nín cho tôi. Đi làm việc nhanh lên, tôi làm ngay thầy Ngưu. Thầy em nhịn tiểu nhịn đi. Qua đây với tôi.
Thầy à, em không thể em tôi kêu cậu im miệng đi. Đứng đàng hoàng lên. Tôi hỏi cậu, con cá lần trước cậu nướng như thế nào? Thì là dùng lửa nướng thầy thì nhìn thấy còn gì. Vậy tôi nói thẳng nha, lần trước 2 con cá của cậu nướng ăn thì cũng ngon đó. Mấy hôm nay nướng lại thêm 2 con cho tôi đi. Chuyện nhỏ thôi mà. Tối nay em bắt 2 con để nướng cho thầy ăn nha. Nhưng mà đừng có lỡ dở công việc đó. Dạ em đi vệ sinh nha thầy. Lần trước lúc cậu nướng cá, đốt luôn cả găng tay của thầy Dương. Võ Nhệ cậu quay lại cho tôi. Đứng lại đó không được chạy.